Trong tuần vừa qua, căng thẳng Mỹ-Trung một lần nữa nóng lên do Mỹ và Canada điều tàu chiến qua eo biển Đài Loan. Trung Quốc lập tức lên án động thái này, cho rằng đây là hành vi kích động và gây rối, đồng thời tiếp tục khẳng định Đài Loan là của Trung Quốc. Tiếp tục chọc tức Trung Quốc, cựu Thủ tướng Úc ủng hộ Đài Loan gia nhập CPTPP. Tại Hồng Kông, 7 nhà hoạt động đã bị bỏ tù vì biểu tình trái phép vào năm 2020. Hàn Quốc thất vọng khi Thủ tướng Nhật Bản gửi đồ lễ tới Yasukuni. Tại Đức, Đảng Xanh nhất trí đàm phán thành lập liên minh đèn giao thông. Syria chuẩn bị có hiến pháp mới. Ấn Độ đề xuất đối thoại ba bên về tình hình Afghanistan. Các thông tin đáng chú ý khác, Giáo hoàng Francis lên án vụ tấn công bạo lực trên thế giới. Trung Quốc tuyên bố trở thành tượng đài xóa đói giảm nghèo. Trung Quốc bàn giao tàu cao tốc đầu tiên cho Lào. Ủy ban Olympic quốc tế quan ngại về kế hoạch rút ngắn chu kỳ tổ chức World Cup 2 năm một lần. Quý vị và các bạn đang đến với FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Quang Huy xin chào quý vị và sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, cuối tuần vừa trước thì Mỹ và Canada cũng đã điều tàu chiến đi qua eo biển Đài Loan và không cần phải suy đoán quá nhiều, động thái này đã làm dấy lên sự phản đối mạnh mẽ từ Trung Quốc. Bắc Kinh tố Mỹ và Canada thông đồng để kích động và gây rối, gây nguy hại nghiêm trọng đến hòa bình và ổn định của eo biển. Vào ngày 17 tháng 10, quân đội Mỹ cho biết tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường lớp Arleigh Burke USS Dewey của nước này và tàu khu trục HMCS Winnipeg của Hải quân Canada đã đi qua eo biển Đài Loan trong 2 ngày 14 và 15. Việc này thể hiện cam kết của Mỹ và các đồng minh đối với một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do rộng mở. Lập tức, quân đội Trung Quốc đã cực lực lên án Mỹ và Canada, cho rằng hai nước này đang đe dọa hòa bình và ổn định trong khu vực. Cụ thể, chiến khu Đông Bộ của quân đội Trung Quốc cùng ngày cho biết đã giám sát USS Dewey và HMCS Winnipeg và đứng gác trong suốt hành trình của hai tàu này. Chiến khu tuyên bố Mỹ và Canada thông đồng để kích động và gây rối, gây nguy hại nghiêm trọng đến hòa bình và ổn định của eo biển Đài Loan. Hòn đảo này là một phần lãnh thổ của Trung Quốc. Chiến khu luôn duy trì tình trạng cảnh giác cao độ và kiên quyết chống lại mọi lời đe dọa khiêu khích. Thời gian gần đây, căng thẳng tại eo biển Đài Loan tiếp tục leo thang. Nguyên nhân chủ yếu là do Trung Quốc đã nhiều lần triển khai máy bay chiến đấu xâm nhập phía tây nam vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo. Trong một bài phát biểu tại một cuộc thảo luận trực tuyến về các lựa chọn chính sách đổi mới để cạnh tranh chiến lược với Trung Quốc do Viện Nghiên cứu Dự án 2049 có trụ sở tại Washington tổ chức, cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott đã chỉ ra rằng trong vòng chưa đầy 2 thập kỷ, Trung Quốc đã chuyển mình từ một đối thủ cạnh tranh sang một mối đe dọa thực sự. Và theo ông, việc mời Đài Loan tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP là vô cùng quan trọng để giúp củng cố sức mạnh của Hiệp hội, cũng như là kìm hãm bớt sự độc tài của Trung Quốc. Tại cuộc thảo luận trực tuyến về các lựa chọn chính sách đổi mới để cạnh tranh chiến lược với Trung Quốc do Viện Nghiên cứu Dự án 2049 có trụ sở tại Washington tổ chức, cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott cho biết, đối với một nền dân chủ thì điều quan trọng là phải giữ gìn làm sao để bảo đảm rằng sự dân chủ đó không dễ bị thách thức, và Đài Loan là khu vực đi đầu trong việc bảo vệ sự tự do. Do đó, ông cho rằng cộng đồng toàn cầu nên giúp củng cố nền dân chủ này càng nhiều càng tốt, và một trong những cách tốt nhất để làm được điều đó là đưa Đài Loan vào Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Ông Abbott nói rằng Đài Loan có một nền kinh tế sôi động, hòn đảo này cũng rất tôn trọng pháp quyền và trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Do đó, Đài Loan sẽ được hoan nghênh tham gia CPTPP. Còn đối với Trung Quốc, ông Abbott cho biết ông không tin rằng nước này có thể tham gia hiệp định thương mại này. Trung Quốc đang áp đặt các biện pháp trừng phạt thương mại đối với Úc và ông cho rằng bất kỳ chính phủ của Úc cũng sẽ không ủng hộ việc Bắc Kinh gia nhập CPTPP. Ông Abbott khẳng định thỏa thuận thương mại này yêu cầu tất cả các thành viên tuân thủ pháp quyền, nhưng Bắc Kinh thì không, họ đang điều hành đất nước theo một cách bất hợp pháp. Đồng thời, điều này cũng khiến Trung Quốc gần như không thể tham gia các tổ chức và hiệp định quốc tế khác. Vừa qua, 7 nhà hoạt động dân chủ Hồng Kông đã bị buộc tội tổ chức tụ tập trái phép vào ngày 1 tháng 7 năm 2020 giữa lúc hàng nghìn người biểu tình xuống đường. Theo đó, những nhà hoạt động này bị tuyên án từ 6 tới 12 tháng tù. Các nhà hoạt động Hồng Kông bị khép án tù giam bao gồm Figo Chan, cựu thành viên của Mặt trận Nhân quyền Dân sự, Sang Kin Sing và Tang Sai Lai của Liên đoàn Dân chủ xã hội, cựu ủy viên hội đồng quận Andy Chui và các nhà cựu lập pháp Wu Chi-hua, Eddie Chu và Long Quốc Hung. Theo đó, anh Chan đã bị án tù giam 12 tháng, những người còn lại bị tuyên các mức án từ 6 đến 10 tháng.
Tòa án cho rằng về bản chất, các hành động của nhóm người này là kích động nghiêm trọng, có nguy cơ tạo ra bạo lực. Vào ngày 30 tháng 6 năm ngoái, Trung Quốc đã áp đặt luật an ninh quốc gia mới đối với Hồng Kông như một phản ứng với các cuộc biểu tình chống lại đại lục lan rộng vào năm 2019. Đạo luật nhằm trừng phạt các hoạt động lật đổ, ly khai, khủng bố và cấu kết với các thế lực nước ngoài. Liên quan đến mối quan hệ Hàn Quốc-Nhật Bản, vào ngày 17 tháng 10, hãng thông tấn Kyodo cho biết rằng việc tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida gửi đồ lễ nhân dịp lễ hội mùa thu tới ngôi đền chiến tranh Yasukuni đã khiến chính quyền Hàn Quốc thất vọng. Một người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết họ thất vọng bởi đền Yasukuni là nơi tôn vinh các cuộc chiến tranh xâm lược trong quá khứ của Nhật Bản, cũng như những tội phạm chiến tranh. Chính quyền Hàn Quốc hối thúc người dân Nhật Bản có trách nhiệm đối mặt với lịch sử cùng với lễ nhậm chức của nội các mới và thể hiện sự suy tư khiêm tốn và sự phản ánh chân thật về quá khứ. Ông Kishida đã làm theo các nhà lãnh đạo Nhật Bản trước đây, những người đã tránh trực tiếp tới đền này trong các lễ hội mùa xuân và mùa thu, hay là ngày kỷ niệm sự đầu hàng của Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai để tránh chọc giận Trung Quốc và Hàn Quốc. Một thông tin tại Đức. Vừa qua thì đại hội quy mô hẹp của Đảng Xanh đã bỏ phiếu nhất trí tiến hành các cuộc đàm phán để thành lập liên minh đèn giao thông với Đảng Dân Chủ Xã hội SPD và Đảng Dân Chủ Tự do FDP. Như vậy thì chỉ còn đợi sự nhất trí của FDP, tiến trình đàm phán ba bên nhằm thành lập một chính phủ ở Đức sẽ nhanh chóng được tiến hành. Đại hội quy mô hẹp của Đảng Xanh đã bỏ phiếu nhất trí tiến hành các cuộc đàm phán để thành lập liên minh đèn giao thông với Đảng Dân Chủ Xã hội SPD và Đảng Dân Chủ Tự do FDP. Trong số khoảng 70 đại biểu có quyền biểu quyết, chỉ có 2 đại biểu không đồng ý tiến hành các cuộc đàm phán liên minh đèn giao thông và 1 đại biểu bỏ phiếu trắng. Trước đó, Chủ tịch Đảng Xanh Robert Habeck đã nhất trí về việc sẽ tham gia chính phủ trong tương lai. Ông khẳng định Đảng Xanh sẽ lần thứ 2 trở thành một bên trong chính phủ liên bang và sẽ là động lực cho sự thay đổi lớn của nước Đức. Ông Habeck nhấn mạnh quyết tâm của đảng này trong việc tham gia chính phủ mới sau nhiều năm giữ vai trò đảng đối lập trong Quốc hội Đức. Theo ông, Đảng Xanh phải cho thấy rằng đảng đã sẵn sàng để đảm nhận trách nhiệm trong chính phủ mới và định hình một nước Đức mới trong những năm tới đây. Đa số các đại biểu tham dự đại hội đảng cũng có quan điểm tương tự. Còn tại khu vực Trung Đông thì vừa qua, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc về Syria, ông Geir Pedersen đã xác nhận rằng các đồng chủ tịch Ủy ban Hiến pháp Syria gồm chính phủ và phe đối lập nước này đã nhất trí khởi động tiến trình soạn thảo nội dung sửa đổi hiến pháp. Sau cuộc gặp các đồng chủ tịch Ủy ban Hiến pháp Syria, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc về Syria, ông Geir Pedersen cho biết hai quan chức này đã nhất trí chuẩn bị khởi động tiến trình soạn thảo nội dung sửa đổi hiến pháp. Từ ngày 18 tháng 10, Ủy ban Hiến pháp Syria SCC sẽ bắt đầu vòng đàm phán thứ 6 tại Geneva. Theo kế hoạch, vòng đàm phán này sẽ kéo dài trong thời gian 1 tuần. Cho đến nay, SCC đã trải qua 5 vòng đàm phán. Vòng đàm phán gần đây nhất được tổ chức hồi cuối tháng 1 ở Geneva, Thụy Sĩ. Ông Hadi al-Bahra, đồng chủ tịch Ủy ban Hiến pháp Syria cho biết hai bên đang tìm kiếm các cải cách bao gồm quyền bình đẳng cho tất cả công dân nước này. Vào ngày 17 tháng 10, Đại sứ quán Pháp tại Belarus đã thông báo đại sứ nước này đã rời Belarus sau khi nhà chức trách Minsk yêu cầu ông phải rời đi trước ngày 18 tháng 10. Tuy nhiên, lý do gì thì vẫn chưa được làm rõ. Vừa qua, Ấn Độ cho biết nước này đã đề xuất tổ chức đối thoại ba bên với Nga và Pakistan cấp cố vấn an ninh quốc gia NSA về Afghanistan tại thủ đô New Delhi từ ngày 10 tới ngày 11 tháng 11. Theo nguồn thạo tin của New Delhi, đại diện của Pakistan, ông Mohit Yusuf, cũng đã nhận được lời mời cho cuộc họp và nếu tham dự thì đây sẽ là chuyến thăm đầu tiên tại New Delhi với tư cách là cố vấn an ninh quốc gia. Cuộc đối thoại sắp tới là một phần nỗ lực của Ấn Độ nhằm đóng một vai trò quan trọng trong tương lai của Afghanistan với tư cách là một bên liên quan chính. Ngày 20 tháng 10 tới đây, Ấn Độ sẽ tham dự cuộc đối thoại tại Moscow về Afghanistan. Đây là lần đầu tiên quan chức Ấn Độ gặp mặt trực tiếp với Taliban kể từ khi có chính phủ lâm thời tại Afghanistan. Vừa qua, một phái đoàn Taliban đã đến quốc gia láng giềng Uzbekistan để thảo luận về các vấn đề cứu trợ nhân đạo và thương mại. Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Uzbekistan, các cuộc thảo luận giữa đại diện bộ này và phái đoàn Taliban được diễn ra tại thị trấn Temez ở biên giới của hai nước.
Thời gian qua, thị trấn Tamas nằm ở biên giới Afghanistan và Uzbekistan đã trở thành trung tâm trung chuyển hàng cứu trợ nhân đạo đường hàng không cho Afghanistan. Do đó, Taliban đã cử một phái đoàn đến đây để thảo luận về các vấn đề cứu trợ nhân đạo và thương mại. Phái đoàn Taliban do Phó Thủ tướng Abdul Salam Hanafi dẫn đầu, trong khi phái đoàn Uzbekistan do Phó Thủ tướng Sandor Umuzakov dẫn đầu. Theo thông báo, hai bên đã thảo luận về các vấn đề thương mại và tương tác kinh tế, đảm bảo an ninh biên giới, hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, vận chuyển và trung chuyển hàng hóa quốc tế. Uzbekistan và Turkmenistan đều đã có những kênh liên hệ trực tiếp với Taliban trong những năm gần đây để đảm bảo thực hiện các dự án xuyên biên giới. Quốc gia thứ ba ở Trung Á là Tajikistan hiện chưa tổ chức các cuộc thảo luận chính thức với Taliban. Đầu tuần này, Taliban đã tổ chức các cuộc đối thoại trực tiếp với phái đoàn Mỹ và Liên minh châu Âu EU ở Qatar, khi Brussels cam kết hỗ trợ Kabul 1 tỷ euro, tương đương 1,2 tỷ đô la Mỹ. Vào ngày 17 tháng 10, trong lễ cầu nguyện ở quảng trường Saint Peter, Vatican, Giáo hoàng Francis cũng đã lên án các cuộc tấn công ở Na Uy, Afghanistan và Anh, cướp đi sinh mạng của nhiều người dân vô tội. Ông đã gửi lời chia buồn tới người thân của các nạn nhân, đồng thời hối thúc các phần tử cực đoan từ bỏ con đường bạo lực. Trong lễ cầu nguyện ở quảng trường Saint Peter, Vatican, Giáo hoàng Francis nhấn mạnh bạo lực sẽ luôn chỉ gây ra đau thương cho nhân loại và ông cầu nguyện cho một thế giới bình yên. Tại một thánh đường Hồi giáo ở thành phố Kandahar của Afghanistan, ngày 15 tháng 10, đã có ít nhất 41 người thiệt mạng và 70 người bị thương trong một vụ tấn công liều chết. Các tay súng tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã tuyên bố chủ mưu vụ tấn công này. Trước đó, vào ngày 13 tháng 10, một đối tượng người Đan Mạch đã dùng cung tên sát hại 5 người ở thị trấn Konsberg thuộc khu vực đông nam của Na Uy. Cũng trong ngày 15 tháng 10, nghệ sĩ David Ames, 69 tuổi, thuộc đảng bảo thủ của Anh, đã bị một đối tượng đâm chết khi đang gặp gỡ cử tri trong một nhà thờ tại thị trấn Leigh-on-Sea thuộc hạt Essex, phía đông thủ đô London. Theo Cục Phục hồi Nông thôn Quốc gia Trung Quốc, tính đến cuối năm 2020, nước này đã đưa gần 99 triệu người dân nghèo đói ở khu vực nông thôn thoát khỏi đói nghèo theo các tiêu chuẩn hiện hành, dựng nên một tượng đài về cuộc đấu tranh chống đói nghèo của nhân loại. Trung Quốc bắt đầu cuộc chiến cam go chống lại đói nghèo từ năm 2012, chỉ trong hơn 8 năm, nước này đã tạo nên điều kỳ diệu. Bắt đầu từ năm 2021, cả nước bắt đầu thực hiện nhiệm vụ củng cố thành quả chống đói nghèo bằng cách cải tiến các loại hình công nghiệp đặc sắc gắn với nhiệm vụ tiếp thêm sinh lực cho nông thôn. Theo Cục Phục hồi Nông thôn Quốc gia, đến cuối tháng 8, cả nước đã đưa 5 triệu người vào diện theo dõi tái nghèo. Trong số những người này, hơn 78% đã loại bỏ nguy cơ tái nghèo. Tính đến ngày 21 tháng 9 năm nay, hơn 31 triệu người thoát nghèo đã tìm được việc làm trong ngành công nghiệp, hoàn thành 103% mục tiêu hàng năm. Trong công tác theo dõi những người tái định cư tại chỗ, các biện pháp đã được thực hiện để đảm bảo rằng ít nhất một thành viên trong gia đình có công việc để làm trong ngành công nghiệp hoặc các công việc kinh doanh khác. Cả nước đã tăng các khoản vay nhỏ thêm 33,5 tỷ nhân dân tệ để hỗ trợ 790.000 hộ thoát nghèo đang phát triển các ngành công nghiệp. Nước này đã tăng cường nỗ lực giúp hình thành quan hệ đối tác giữa các vùng giàu và nghèo. Tính đến cuối tháng 9, các tỉnh miền Đông đã đầu tư 22,1 tỷ nhân dân tệ vào các lĩnh vực đối tác của họ. Trong khi đó, 305 đơn vị trực thuộc Trung ương đã đầu tư trực tiếp hoặc gián tiếp 21,9 tỷ nhân dân tệ vào các quận đối tác. Số liệu thống kê mới nhất cho thấy việc luân chuyển cán bộ đóng quân tại các thôn đã hoàn thành. Số bí thư chi bộ kiêm nhiệm ở thôn bản đạt 183.000 người, cán bộ thôn bản đạt 563.000 người. Vừa qua, đoàn tàu cao tốc đầu tiên mang tên là Lan Sang, nghĩa là triệu voi, tên gọi xưa của Lào, đã được Trung Quốc bàn giao cho Lào trong một buổi lễ trọng thể. Lễ bàn giao diễn ra tại nhà ga Viêng Chăn, điểm đầu của tuyến đường sắt cao tốc Lào-Trung khởi công năm 2016. Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin, đoàn tàu tiêu chuẩn Trung Quốc này đã hiện thực hóa giấc mơ của nhân dân Lào, là bước phát triển trong mối quan hệ giữa hai nước. Đoàn tàu Lan Sang được thiết kế dựa theo tàu cao tốc Phục Hưng đang được sử dụng rộng rãi tại Trung Quốc và có tốc độ di chuyển 160 km/h. Thân tàu được sơn 3 màu xanh, trắng và đỏ, tương ứng với các màu trên quốc kỳ Lào. Có 9 toa, trong đó có 1 toa hạng nhất và 6 toa hạng 2. Sức chở tối đa là 720 người trên một chuyến. Cao tốc Lan Sang vừa mới đến ga Viêng Chăn này sẽ sớm được đưa vào hoạt động. Điều này đánh dấu một bước tiến vững chắc hướng tới mục tiêu vận hành chất lượng cao của tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào vào cuối năm nay.
Theo Tân Hoa Xã, Lan Sang có thiết kế nội thất tích hợp các yếu tố của văn hóa truyền thống Trung Quốc và Lào, thể hiện ước mơ của người dân Lào về một cuộc sống tốt đẹp hơn và tình hữu nghị giữa hai dân tộc. Sau khi bàn giao thì tàu sẽ chạy thử trên tuyến đường sắt cao tốc Lào-Trung dài hơn 400 km, nối Viêng Chăn với biên giới Trung Quốc. Dự kiến đoàn tàu sẽ chính thức đi vào hoạt động đúng vào ngày Quốc khánh Lào năm nay, ngày 2 tháng 12. Chuyển sang một thông tin về không gian, theo cơ quan vũ trụ có người lái Trung Quốc CMSA, sau khi cập bến trạm vũ trụ Thiên Cung, các thành viên của phi hành đoàn cho biết đang trong trạng thái tốt và đang thực hiện các công việc cho hành trình dài 6 tháng này một cách rất suôn sẻ. Tàu vũ trụ Thần Châu 13 chở theo 3 phi hành gia Trung Quốc phóng lên vũ trụ vào 0 giờ 23 phút ngày 16 tháng 10 từ bãi phóng vệ tinh Tử Tuyền ở tỉnh Cam Túc, cập bến mô đun lõi Thiên Hà sau hành trình dài 6,5 giờ. Sau khi cập bến vào mô đun lõi, 3 phi hành gia Trung Quốc đã thiết lập các cài đặt về môi trường và lắp đặt các thiết bị liên quan. Sau khi vào mô đun lõi của trạm vũ trụ, việc đầu tiên phi hành đoàn cần làm là khởi động lại và đảm bảo an toàn cho nguồn nước uống. Sau đó họ cần lọc sạch khí độc hại trong mô đun và điều chỉnh nhiệt độ. 3 nhà du hành ăn trưa lúc 12 giờ. Họ mở cửa hầm của tàu chở hàng Thiên Châu 2 và bắt đầu chuyển vật tư, phụ tùng thay thế từ mô đun lõi đến tàu chở hàng theo kế hoạch. Họ đang ở trong tình trạng thể chất và tinh thần tốt, cùng nhau phối hợp để thực hiện các nhiệm vụ. Phi hành đoàn sẽ ở trên quỹ đạo trong 6 tháng, lập kỷ lục mới về thời gian thực hiện sứ mệnh không gian của phi hành đoàn của Trung Quốc. Hôm Chủ nhật, Trung tâm Công nghệ Kỹ thuật Lúa lai Quốc gia Trung Quốc đã tiến hành thử nghiệm sản xuất lúa lai tại một khu thử nghiệm ở huyện Hành Nam, tỉnh Hồ Nam. Kết quả là giống lúa lai thế hệ thứ 3 được phát triển bởi nhà khoa học Quá Cố và cha đẻ của lúa lai Viên Long Bình. Thử nghiệm cho thấy năng suất trung bình của lúa muộn là 936,1 kg trên 1 MU, cộng với năng suất lúa đầu mùa là 667,81 kg, cùng một thửa ruộng ở huyện Henan đã đạt sản lượng trên 1.600 kg trên 1 NU trong một năm. Năng suất cao và khả năng chống chịu sâu bệnh, chịu hạn tốt là những ưu điểm của lúa lai thế hệ 3 so với 2 thế hệ trước. Trong điều kiện tương tự, năng suất lúa 2 vụ truyền thống chỉ dao động từ 700 kg đến 800 kg trên 1 MU, trong khi giống lúa lai mới đạt tới 1.600 kg trên 1 MU. Ông Viên Long Bình, người đã phát triển giống lúa lai đầu tiên trên thế giới vào những năm 1970, đã lập nhiều kỷ lục thế giới về năng suất lúa lai trong nhiều thập kỷ, đóng góp to lớn cho an ninh lương thực của Trung Quốc và thế giới. Ông qua đời ở tuổi 91 vào đầu năm nay. Nhóm của ông vẫn đang nghiên cứu các tổ hợp lúa lai thế hệ thứ 3 và tiến hành các nghiên cứu để đơn giản hóa việc canh tác lúa nhằm đạt năng suất cao mà ít sử dụng phân bón. Cũng vào Chủ nhật, một tàu tuần duyên của Tây Ban Nha đã giải cứu 44 người di cư ở Đại Tây Dương, sau đó đưa họ đến cảng Arguineguin ở đảo Gran Canaria. Không may là trong lần giải cứu này có một người tử vong. Hội Chữ thập đỏ Tây Ban Nha cho biết rằng tất cả những người di cư đều là nam giới đến từ khu vực Madrid. Tuy nhiên thì cơ quan này không cung cấp thêm thông tin về quốc tịch. Dữ liệu từ Bộ Nội vụ Tây Ban Nha cho biết rằng tính đến ngày 30 tháng 9, có hơn 13.100 người di cư đến quần đảo Canaries, nhiều hơn gấp đôi so với năm 2020. Vừa qua, Ủy ban Olympic Quốc tế IOC đã bày tỏ những lo ngại về ý tưởng tổ chức World Cup 2 năm một lần trong bối cảnh mong muốn này của Liên đoàn bóng đá thế giới liên tục vấp phải sự phản đối của nhiều bên liên quan. Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA mới đây đã đề xuất tổ chức World Cup 2 năm một lần thay vì 4 năm như trước. Đề xuất của FIFA sẽ được 211 hiệp hội thành viên của cơ quan quản lý bóng đá toàn cầu biểu quyết vào tháng 12. Tuy nhiên, kế hoạch này đã vấp phải sự chỉ trích dữ dội từ một số liên đoàn châu lục và quốc gia, các nhóm cầu thủ cũng như người hâm mộ. Cơ quan bóng đá châu Âu UEFA cho biết có rất nhiều lo ngại về tác động của việc này, trong đó bao gồm nguy cơ làm loãng chất lượng của World Cup, có thể khiến các cầu thủ làm việc quá sức và bóng đá nữ bị ảnh hưởng bởi các giải đấu nam hàng năm. Ban điều hành của IOC cho biết trong một tuyên bố, một số liên đoàn quốc tế cho các môn thể thao khác, Liên đoàn bóng đá quốc gia, câu lạc bộ cầu thủ, hiệp hội cầu thủ và huấn luyện viên đã cũng có những lo lắng tương tự và họ cũng không sẵn lòng tạo thêm doanh thu cho FIFA. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Còn Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Chúc quý vị sẽ có một tuần mới nhiều niềm vui.